Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Đây là một món bánh mà lần vừa rồi về Hàn Quốc mình rất là ưng ý. Mình đã chấm cái món này để khi trở về Đức mình sẽ nghiên cứu và chia sẻ với các bạn cái cách làm. Đây là một cái món bánh cực kỳ mềm luôn. Và nó có một cái vị ngọt cũng rất là vừa phải. Khi ăn thì bên trong nó lại có một cái độ dẻo nhẹ. Độ dẻo của dòng bánh này không phải tạo ra vì cái việc mình kết hợp với bột khoai tây hoặc là bột năng gì đâu, mà nó hoàn toàn dùng bột mì. Bên trong là lớp kem tươi khoai lang. Bên ngoài phủ lớp bột gì mình sẽ chia sẻ trong video clip hướng dẫn ngày hôm nay rất là chi tiết. Video nó cũng hơi dài một chút nhưng mà Phương sẽ hướng dẫn từng bước, các bạn làm theo. Trước tiên thì mình sẽ làm cái phần vỏ bánh. Công thức chi tiết luôn có đường link trong khung mô tả, các bạn bấm vào và mình sẽ được chuyển tới một cái trang web là nơi Phương lưu tất cả những công thức của mình. Phương dùng ở đây là 160g nước lạnh, cho vào đây là 100g whipping cream, kem tươi tiếng Đức gọi là da nè. Vắt vào đây là 7g nước cốt chanh. Khi cho axit chua vào trong sữa thì bạn sẽ thấy luôn có cái sự kết tủa, giúp cho cái bánh thêm cái độ mềm xốp. Với cái lượng nước cốt chanh này thì không hẳn mình thấy sự kết tủa, mà mình thấy cái nước sữa của mình nó có vẻ hơi sệt sệt lại một chút. Tạo thêm vị ngọt mình có nữa là 35g đường, cộng thêm nữa là 35g corn syrup, là một dạng đường glucose, Phương dùng hiệu của Hàn Quốc. Men nở khô Phương dùng 5g. Đây là loại men nở không cần kích hoạt, mình cho thẳng vào mà mình nhồi luôn. 350g bột làm bánh mì có protein cao, Phương dùng bột protein hiệu Caputo của Ý, có hàm lượng protein là 13%. Muối mình cho vào luôn 7g. 25g bơ mềm. Chất béo có nghĩa là bơ trong công thức này thì khá ít nên mình sẽ cho vào từ đầu trong lúc nhồi luôn. Thường thì với lượng chất béo như là lượng bơ trên 20% mình sẽ cho vào sau khi bột nhồi đã được khoảng chừng 10 phút. Tốc độ nhồi thì luôn đi từ thấp đến cao. Máy Phương có 10 số thì mình chỉ luôn nhồi ở số 4, 4,5 thôi. Các bạn không có để bột nhồi liên tù tì nha. Tổng thời gian nhồi của Phương là khoảng 30 phút. Không tính thời gian 5 phút ngừng nghỉ. Mỗi hiệp mình nhồi khoảng chừng 8 phút. Cho bột nghỉ, quát bột ở trên thành ау xuống và tiếp tục nhồi. Nếu bột bị nóng thì mình phải cho bột vào trong tủ lạnh. Luôn giữ nhiệt độ nhồi của khối bột là dưới 24 độ C. Những kiến thức này là Phương lặp đi lặp lại trong những cái video rất là nhiều. Nhưng mà Phương luôn có một cái tâm thế là các bạn xem cái video của Phương có thể là người mới bắt đầu, chưa có kinh nghiệm và hiểu biết gì nhiều. Bạn nào mà đã quen với việc nhồi bột thì các bạn nên cho qua. Bột sau khi nhồi đạt cho ra bàn và mình sẽ vê bột tròn. Cho bột nghỉ 10 phút, tiến hành vê bột tròn lần thứ hai. Sau khi vê bột lần thứ hai rồi cho nó căng mịn, dẻo thì Phương sẽ cho bột vào trong một cái tô và ủ công đoạn 1 cho bột nở gấp đôi. Bây giờ mình sang cái công đoạn làm kem tươi. Thật ra cái món này các bạn có thể dùng whipping cream đánh bông lên cho vào, nhưng mà dùng cái phần kem tươi khoai lang này thì bánh cực kỳ ngon. Mình sẽ làm cái bước kem custard trứng trước. Phương dùng 3 cái lòng đỏ trứng gà, 1/4 muỗng cà phê muối, cho vào 70g đường, đánh đều cho cái màu trứng nó nhạt hơn một chút, cho vào 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Đây là vani Phương ngâm cũng đã được 2 năm rồi đó các bạn. Sau khi trộn đều, tiếp tục mình cho 30g tinh bột bắp. Trộn đều để sang một bên. Bây giờ mình bắt một cái nồi nhỏ, cho vào 260g sữa tươi. Bắt lên bếp và mình làm ấm sữa đạt khoảng 80 độ C. Mình đừng để sữa nóng ùng ục. Nấu sữa thì luôn rất cẩn thận vì sữa rất là mau trào. Chỉ cần thấy lăn tăn là mình bắt xuống. Đổ từ từ vào hỗn hợp trứng. Mình không đổ cùng một lúc thì nó sẽ bị ốc trâu, có nghĩa là vón cục các bạn. Đổ từ từ và khuấy. Sau đó mình lại lọc lại qua một cái rây. Bắt ngược cái nồi trở lên bếp và bắt đầu khuấy trên lửa trung bình. Đây là những cái thao tác căn bản nhất trong làm kem custard, kem trứng. Mình để mắt chút nha, tại vì hỗn hợp này rất là dễ khét. Nó cũng đặc rất là nhanh, khoảng chừng vài phút thôi. Phương cho hỗn hợp kem trứng này ra một cái tô khác.
Dùng màng bọc thực phẩm đậy lại và mình sẽ để cho nó tiếp xúc với bề mặt kem luôn, để cho cái lớp kem không tạo một cái lớp màng khô dai ở trên. Đợi thật nguội thì mình cất vào trong tủ lạnh. Bước này các bạn có thể làm trước, qua đêm cũng được. Bây giờ về cái phần khoai lang, Phương dùng ở đây là 2 củ khoai lang. Ở bên Phương thì khoai màu trắng nhưng mà cái vị rất là ngọt và bùi. Các bạn cắt xong thì cho vào nước ngâm với tí xíu muối và giấm để khoai không bị đen. Xửng nước sôi cho khoai vào hấp khoảng chừng 10 đến 15 phút. Khoai phải thật là mềm bùi. Khi khoai còn nóng thì mình sẽ ép liền để mình dễ ép hơn, chứ để khoai nguội thì rất là khó. Phương có cái dụng cụ ép khoai tây. Còn nếu các bạn không có thì có thể dùng nĩa muỗng mình dầm ra, hoặc là mình dùng máy xay. Tuy nhiên xay thì cũng hơi khó tại vì khoai nó có một cái độ khô nhất định. Mình chỉ dùng 250g lượng khoai hấp vào trong cái công thức kem. Đây là cái kem custard mình đã để cho nó nguội. Cho khoai lang vào đây. Bạn dùng máy đánh trứng đánh cho hỗn hợp đều với nhau. Hỗn hợp này phải thực sự lạnh trước khi vào cái bước tiếp theo. Bây giờ Phương quay trở lại với cái khối bột sau khi đã ủ nở gấp đôi. Thời gian ủ sẽ phụ thuộc nhiệt độ nơi bạn ở, thì sẽ cần trung bình 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi. Bột này rất là mềm. Nếu mà bạn có kinh nghiệm nhồi bột, làm y như Phương thì bánh rất là ngon. Còn nếu mà mình hơi thiếu kinh nghiệm nhồi bột chút xíu, các bạn có thể bớt 20g chất lỏng nha. Phần bột này mình sẽ làm được 7 cái bánh, mỗi viên bột là 100g. Nhưng bạn có thể làm nhỏ hơn. Trong lúc mình vê tròn và tạo hình thì bạn dùng thêm bột khô để làm bột áo. Phương có cái khuôn này để làm hamburger. Còn không thì các bạn cứ cán cho nó tròn ra và đặt lên một cái khay. Dòng bánh dẻo kem tươi này thường khi các bạn vào các tiệm bánh ở Hàn Quốc sẽ có 2 cái hình dáng tròn hoặc là dài. Hôm nay mình làm 4 cái tròn và 3 cái dài. Đậy màng bọc thực phẩm và mình ủ cho nó nở ở công đoạn 2. Những cái dài thì mình sẽ tạo hình theo một cách khác, cán cho nó bột dài ra. Sau đó mình sẽ cuộn nó lại, giống như là cuộn theo cái cách mình cuộn bánh mì baguette Pháp đó các bạn. Cuộn xong cái thứ nhất, cái thứ hai, thứ ba thì mình quay lại cái thứ nhất, cán mỏng một lần nữa và cuộn một lần nữa thì nó mới dài và mỏng. So với các dòng bánh mì ngọt khác thì dòng bánh này các bạn phải ủ cho nó nở, thà lố một chút chứ không có ủ non. Nhiệt nướng cho dòng bánh này sẽ là khoảng 150 độ C, làm nóng lò 160 nha các bạn. Cho bánh vào, mình không có cần phải cho chén nước sôi tạo độ ẩm gì hết. Nhiệt độ nướng thấp sẽ giúp cho bánh nở nhưng mà nó không có vàng, bánh này không có được vàng. Với kích thước viên bột 100g thì thời gian nướng là 17 phút, 150 độ C. Bạn nào mà đã từng làm những cái dòng bánh mì ngọt mà có độ vàng ươm sẽ nghĩ bánh này nó chưa chín. Nhưng bánh như vậy là đạt, chín nha các bạn. Bánh bao hấp nhiệt có 100 độ C của hơi nước mà nó còn chín thì nói gì tới mình nướng 150 độ C trong vòng tới 17 phút. Thêm một phần nữa là dòng bánh này mình không có dùng trứng. Không có trứng thì bánh nó cũng khó vàng. Nhưng mà đây là cái mục đích để tạo ra cái kiểu kết cấu bánh có độ dai nhẹ. Quay lại cái phần kem thì mình sẽ đánh bông 400g kem tươi whipping cream. Cho vào 40g đường và đánh cho bông. Cái hỗn hợp khoai lang, trứng, custard sau khi đã để thật lạnh thì mình mới trộn với lại cái phần kem tươi đã đánh bông. Mình chỉ cho trước 1/3 đánh cho hỗn hợp kem lỏng ra. Tiếp tục cho lượng kem tươi tiếp theo. Lần này mình chỉ dùng cái cây dẹt và mình trộn và mình xới thôi. Khâu trộn kem tươi này bạn chỉ làm khi nào mà bạn đã có được cái phần cốt bánh đã nướng xong. Trong thời gian chờ đợi bánh nguội thì mình mới làm cái bước này. Đừng làm quá sớm nha. Bây giờ bánh đã nguội thì mình mới bơm kem vào. Đối với loại bánh dài thì mình cắt ra giống như là các bạn cắt ổ bánh mì thịt vậy đó. Cho kem vào bên trong. Còn đối với cái dòng bánh mà tròn thì mình sẽ dùng con dao thọt vô, tạo một cái lỗ. Sau đó mình bơm kem vào bên trong. Lượng kem mình bơm vào khoảng 50g hoặc là nhiều hơn tùy theo sở thích của các bạn.
Rồi làm sao để biết được là mình bơm vào bao nhiêu gram? Thì các bạn phải cân cái bánh trước và sau khi bơm. Trát kem trên bề mặt, phủ một cái lớp bột phủ, cho kem lên phần đáy, tiếp tục phủ đều. Đối với dòng bánh dài thì mình cũng làm y chang như vậy thôi. Có một lần mình mua món bánh này ở Hàn Quốc thì họ sẽ chia ra cái phần kem trứng khoai lang, họ phải bơm vào riêng, và cái phần kem tươi họ sẽ bơm thêm riêng. Khi mình bẻ cái bánh ra thì nó sẽ có hai cái lớp kem nằm đè lên nhau, hoặc các bạn có thể trộn với Phương thì cũng được luôn. Bây giờ Phương hướng dẫn các bạn cái cách làm cái lớp bột phủ. Thực ra cái lớp bột phủ này nó là bột mình xay ra từ cốt bánh bông lan. Bánh bông lan các bạn có thể tự nướng, hoặc là ở đây thì mình mua sẵn cho nó tiện. Phần cốt bánh bông lan này mình phải cho vào tủ đông đá ít nhất khoảng 2 tiếng thì mình mới cắt và mình xay. Nếu cốt bánh bông lan không được đông đá trước đó thì khi xay nó sẽ bị bết và vón cục. Cái phần bột chính, ngoài ra mình có thể kết hợp cùng với là bột đậu nành rang, cái loại bột mà người Hàn Quốc hay cho lên bắp biên xù ăn á các bạn, hoặc là trộn với bánh dẻo Enjoy mì. Hoặc mình có thể biến tấu thêm vị bột cacao. Mình có thể trộn theo cảm tính thôi chứ Phương cũng không có đưa ra cái phân lượng. Nhưng mà cái cách dùng bột đậu nành rang là cái cách làm theo kiểu người Hàn Quốc truyền thống. Món bánh này ăn cực kỳ, bên trong nó có độ mềm tơi nhưng mà nó lại dai dai dẻo dẻo. Sắp tới lễ Chu Sọt là lễ Trung thu của người Hàn Quốc, mình sẽ làm món bánh này để chiêu đãi thực khách. Bé Mina có bạn đến nhà chơi, con bé nó ăn cái món này ngấu nghiến luôn. Còn rất là nhiều món mà mình đã ăn được ở Hàn Quốc rất là ngon. Phương sẽ từ từ thử nghiệm công thức và chia sẻ đến các bạn. Phương chúc các bạn làm thành công. Bạn nào kinh doanh thì có thể sẽ tạo ra một hot trend với món này thì sao? Vì khẩu vị này người Việt Nam mình rất thích. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt.